Mời quý vị và các bạn thưởng thức bài thơ tặng Câu lạc bộ Văn hóa tỉnh Du lịch miền Trung, tác giả Dương Nam Sơn, qua phần thể hiện của nghệ sĩ Thanh Lam. Đoàn ta du lịch miền Trung, vô thành Đà Nẵng, qua vùng chiến khu. Cách đây hơn 40 thu, quân ta giải phóng ngục tù nơi đây, làm cho đất nước đổi thay, ấm no hạnh phúc ngày ngày vui tươi. Rồi thăm bán đảo Sơn Trà, cầu rồng tráng lệ bắc qua sông Hàn. Hải vân mây trắng ngút ngàn, ngắm đèo sông tới Hội An. Đẹp sao đoàn ta như ngỡ lạc vào rừng mơ. Sông Hương lấp lánh đôi bờ, trăng xuống tỏa bóng lừng lơ. Thuyền treo trên thuyền ta hát hòa theo, hôm sau đoàn thẳng ra đèo dâng hương. Kính lên đại tướng kiên cường, đánh hai đường vinh quang. Lại vào thắng cảnh kẻ bàng, phong nha Bích Đồng thiên đàng tham quan. Ra về cần nghiêng mình tiếc thương, đắm mình qua những chặng đường đoàn ta.